Chủ bộc vô danh vô duyên vô cớ lao sồng sộc vào Thạch gia bảo áp sát Linh Thiên Bảo Tháp, dù bị cật lực ngăn cản, hai người ngang nhiên mạo phạm lệnh cấm của hoàng đế, bức Thạch phu nhân phải dùng đến sát trước cuối cùng ra để ngăn cản. Đàn rơi sấm bị đánh động liền sổ ra đen kịt cả bầu trời, bọn chúng đều đã được huấn luyện kỹ càng, vừa bay ra bọn chúng lập tức nhắm vào vô danh lao tới. Vô danh nhanh mắt nhìn thấy dưới chân của chúng đều có vật lạ, thế nên ông ta vội búng kiếm khí ra kiểm tra. Kiếm khí vừa chạm vào thì con rơi lập tức phát nổ, thì ra dưới chân của bọn chúng đều được buộc theo thuốc nổ. Sức nổ của một con rơi đủ để đoạt mạng nhiều người, ở đây có đến mấy ngàn con thì sức tàn phá sẽ cực kỳ khủng khiếp, vô danh đương nhiên tính toán được điều này. Ông ta khoát tay dẫn động khí kình vớ lấy một nhành hoa cúc, đám rơi lao về phía vô danh càng lúc càng nhanh ấy vậy mà hai chủ bộc vẫn ung dung chẳng chút sợ hãi. Hai mắt của vô danh từ từ nhắm lại, đồng thời bông hoa cúc cũng giã ra bay đi tứ tán, những cánh hoa này mang theo kình lực tạo thành một bức tường khí khiến đám rơi không thể tiếp cận. Thạch phu nhân nhìn thấy thì rất kinh ngạc. Nhưng việc vui chơi với thuốc nổ này không cần lũ rơi phải trực tiếp đâm vào vô danh. Thạch phu nhân vội cầm chày rung chuông để chúng tự đâm vào nhau kích nổ hòa dược. Vụ nổ xảy ra bà ta ắt phải vong mạng cùng, nhưng thân là người nhận trọng trách vương pháp thì bà ta nào có sự lựa chọn khác. Thạch phu nhân cũng thuộc hạng cao thủ, bà ta ra tay gõ chuông đương nhiên rất nhanh, nhưng vô danh lại còn nhanh hơn gấp nhiều lần. Ông ta tụ kình vào thân hoa cúc rồi phóng nhanh về phía chiếc chuông, thân hoa cúc vừa chạm vào chuông lập tức phát ra tiếng nổ long trời lở đất, đám rơi vì tai quá to nên lập tức bị âm vực làm cho bất tỉnh. Bọn chúng lập tức rơi xuống như lá rụng mùa thu, vô danh thấy vậy vội vã thổ kình tạo ra một cái nệm khí cho chúng rơi xuống tránh kích hoạt hỏa dược. Tối hậu sát trước mà cũng bị vô danh dễ dàng phá giải làm đám người Thạch gia cực kinh hãi, bọn họ hết cách liền đồng loạt lao lên chắn trước mặt vô danh. 5 người con còn lành lặn của Thạch Đỉnh Thiên lên tiếng đe dọa sẽ chơi khô máu với vô danh, người to con nhất lập tức quỳ xuống cho 4 người còn lại ấn chưởng lên lưng. Để cho ông nếm thử Đỉnh Thiên Cuồng Lôi mà nhà ta mới phát minh ra. Đỉnh Thiên Cuồng Lôi là đem công lực của những người xung quanh bơm vào một người duy nhất, ngũ kích hợp nhất biến người nhận thành một quả hỏa tiễn cực mạnh, cứ thế thanh niên tự tin xông vào vô danh vồ vập. Quỷ hồ từ đầu chí cuối luôn rất tự tin bỗng cảm thấy có chuyện lạ. Ố, Đỉnh Thiên Cuồng Lôi này tuy khí thế cũng ghê gớm, nhưng đâu đến nỗi khiến chủ nhân phải thối lui né tránh đâu nhỉ. Nhìn kỹ lại thì không phải hoàn toàn như vậy, thì ra vô danh đang sử ra một tuyệt kỹ mới. Ồ, chủ nhân đã có thể dị khí tụ hình, tùy ảnh lưu hình, ông ấy đã có thể thi triển công phu thần diệu đến thế sao? Trong Thạch gia bảo chỉ có duy nhất quỷ hồ nhận ra điều này, quyền kình như sấm áp tới khi chạm vào dư ảnh vô danh thì phát sinh dị biến. Di hình tạo ảnh thì cũng đã có người làm được, nhưng sự tinh diệu của vô danh chính là trong di hình để lại có kình lực hóa giải chiêu số của đối thủ mới ghê. Người xuất chiêu bị di hình khóa chặt, vô danh nhẹ nhàng dùng nhu kình quay kẻ xuất chiêu như quay dế khiến toàn bộ sức mạnh bị triệt tiêu. Quỷ hổ trong 12 năm hộ pháp bên vô danh từ khi phong vân biến mất, vốn không còn nghe còn thấy vô danh nhắc tới kiếm, ấy thế mà hôm nay chỉ triển lộ sơ sơ thì cũng đủ biết tu vị của vô danh đã tăng cao thêm một bậc. Đám người Thạch gia thấy chiêu số phát ra không chút tác dụng liền hô hoán lên đánh hội đồng, nhưng khi bọn họ động thân thì ngỡ ngàng bật ngửa vì thấy vô danh quay đít bỏ đi. Xem ra Thạch tướng quân đúng là không có nhà rồi, chủ nhân của ta hôm khác sẽ trở lại đây quấy rầy, cáo từ. Hai chu bộc vô danh cứ thế đi ra, đương nhiên đám lâu la không ai dám ngăn cản. Vô danh đến bất ngờ, đi cũng bất ngờ làm cả nhà Thạch gia cảm thấy khó hiểu, bọn họ trụm đầu lại đoán già đoán non. Mẫu thân, con nhận thấy vô danh chuyến này đến đây tuyệt chẳng phải để gặp cha, càng không phải vì bí mật bên trong bảo tháp. Chỉ với một chiêu ông ta đã khống chế được con, thì chuyện vào bảo tháp chẳng có gì là khó, thế nhưng ông ta chỉ đứng ngửa cổ lên nhìn. Ông ta tựa như là chờ đợi mọi người tới phô diễn chiêu trò để ngăn cản. Câu nói của Thạch Dũng vừa dứt Thạch phu nhân mặt mũi căng thẳng liền tiếp lời. Đúng đó, ta đoán chủ bộc nhà vô danh lần này đến đây một là kiểm chứng năng lực, hai là có ý nhắc nhở nhà ta phải luôn đề cao cảnh giác. Chẳng có nhẽ ý của vô danh là muốn dùng hành động thực tế để chứng minh cho chúng ta rằng, nếu có một cao thủ như ông ta tìm tới, thì với nhân mã hiện giờ chúng ta sẽ không đủ khả năng ngăn cản ư, rất có khả năng là như thế, nhưng với nhân mã hiện giờ phải cỡ vô danh mới có thể xâm quan, chẳng có nhẽ trên đời này còn có người mạnh như vô danh sao. Thạch phu nhân là người sống lâu đương nhiên biết sự đời không gì là không thể, hơn nữa việc vô danh tới nhắc nhở lần này tuyệt không tầm thường. Bà ta quay ra gấp rút ra lệnh mọi người trong bảo sắp đặt thêm cơ quan, tăng người phòng bị các vị trí trọng yếu. Trở về chuyện hai đao khách đang vui đùa là Hoàng Ảnh và Nhiếp Phong, kinh tịch đao khí thế như Thái Sơn áp đỉnh ấy thế mà khi chạm vào vai áo của Nhiếp Phong thì lại dừng đột ngột, Nhiếp Phong mặt không chút biến sắc buông lời hỏi han Hoàng Ảnh.
các hạ đã đạt đến tu vị quán tuyệt, không chỉ thu phóng đao kình theo ý mà còn sắc cùn theo tâm, tại hạ thực rất bội phục. Được Nhiếp Phong hết lời tán dương, Hoàng Ảnh cũng mau miệng đáp lễ. Nhà ngươi cũng có yếu kém gì đâu, không những có công phu tuyệt đỉnh mà còn có cả lá gan trâu bò, đối diện với kinh tịch đao của ta mà dám không né tránh thì ngươi là người đầu tiên trên thế giới. Nghe Hoàng Ảnh đãi bôi Nhiếp Phong lên tiếng kiến giải. Bởi vì tôi biết một đao khách khi khiêu chiến sợ nhất là đối thủ không có lòng đối quyết, và lại với một kẻ cuồng ngạo như ông sẽ không bao giờ giết một đối thủ tay không cầm hàng. Với lại khi nãy ông xuất đao, đao chiêu màu mè cuồng bá nhưng đao sau lại chậm hơn đao trước, chỉ với bấy nhiêu tôi đã đủ biết nếu tôi không động ông cũng sẽ không động. Hoàng Ảnh nghe xong thì cười lớn nhảy lui ra sau. Há, giỏi lắm em trai, mới chỉ nhìn mà đã biết được đao ý của ta, đối diện với kinh tịch mà tâm như băng thanh, đúng là không hề đơn giản. Nhiếp Phong vớ được khúc gỗ thì đứng lên như có ý muốn rời đi, Hoàng Ảnh gặp được đối thủ tâm đắc thì thần thái rất vui vẻ. Nhiếp Phong, ta và ngươi hôm nay chẳng ai có lý do để chặt chém, vì thế có khiên cưỡng cũng chẳng chút thú vị, nhưng rồi đây sẽ có một ngày ta nhất định sẽ tìm được lý do để ngươi phải đấu. Thấy chuyện cũng đã hết, Nhiếp Phong liền nhanh chóng triển thân rời đi, khi Nhiếp Phong khuất bóng Hoàng Ảnh nhìn xuống đao nói như tự kỷ. Kinh tịch, ngươi chắc là cũng đang rất hưng phấn như ta, Nhiếp Phong chưa xuất hết bản lĩnh mà đã như vậy, thì ta tin rằng bản lĩnh của vô danh còn bá đến cỡ nào. Hoàng Ảnh đang vui vẻ thì giật mình khi nhìn thấy người mập lùn đi cùng. Ông ta đến đây bằng cách nào và tự bao giờ mà Hoàng Ảnh cũng không hay không biết. Thấy ông sướng thế này chứng tỏ chuyến đi này đã không uổng công, nhưng tôi thật sự không hiểu, lúc lão già Nhiếp Nhân Vương vận kình băng phong tam xích, tại sao ông không đăng xuất lão luôn, là nhường người già cả hay gì? Thấy người mập lùn tò mò tọc mạch, Hoàng Ảnh vừa cất kinh tịch đao vào vỏ vừa thùng thẳng trả lời. Nhìn hay lắm, ta không ra tay với lão ấy là vì đã từng thề, một ngày chỉ tiễn một mạng mà thôi. Trước đó ta đã xử đẹp tên ma bạc phế nhân, thế nên khi đấu với cha con Nhiếp Nhân Vương đã không dốc toàn lực. Cũng đúng, mà theo tôi thấy một đao khách kiệt xuất như Nhiếp Nhân Vương nếu sống thêm một ngày, thì có thể đao pháp sẽ lại lợi hại thêm một bậc. Nói gì cũng đúng, chỉ cần lão già ấy yêu đao trở lại thì chẳng bao lâu lão sẽ là một hảo đối thủ của ta. Hoàng Ảnh đang cực hứng khởi chia sẻ thì người mập lùn lại nói như đem nước đổ vào bếp lò. Ta thấy những chuyện ông tính toán toàn là để tìm đối thủ quyết chiến, hao công tổn sức vì cái lý do lãng xẹt đó có phải là quá chấp mê bất ngộ không? Câu nói đá xéo của người mập lùn làm Hoàng Ảnh quát lên đầy phẫn nộ. Nhà ngươi nói vậy là có ý gì? Ông lấy việc chiến đấu làm lẽ sống, lấy đao làm tâm giao, cho dù võ công ở vị trí chí tôn nhưng rốt cuộc ở bên lại chẳng có gì, như thế ông không thấy buồn sao? Nghe câu hỏi này giọng của Hoàng Ảnh bỗng trùng xuống đôi chút. Đương nhiên là buồn rồi, nhưng sự cô tịch cũng chính là thứ mà cả đời này của ta theo đuổi. Bởi vì khi đánh bại hết thảy những kẻ địch trên thế gian để bước lên vũ đài vô địch, cô tịch sẽ là lẽ tất nhiên. Ta đây từ lâu đã nhận ra sự thiệt hơn trong hai chữ vô địch, thế nên không cần ngươi phải lo hộ làm gì. Một kẻ hơi tí là sợ cô đơn như ngươi chẳng thể nào trở thành vô địch được. Hoàng Ảnh nói xong liền triển thân bỏ đi, dường như ông ta không muốn ở lại vì sợ những lời can gián. Người mập lùn đôi mắt chợt trùng xuống thể hiện sự buồn bã, không biết là ông ta đang tiếc hay thương cảm cho Hoàng Ảnh đây nữa. Bên bờ biển, dưới ánh trăng lúc mờ lúc tỏ có một người đang đứng nhìn những con sóng dập dìu, trong đôi mắt của ông ta vẫn hiện lên tỏ một hình ảnh hoàng kim đao của Hoàng Ảnh. Người đang căng thẳng cực độ đó không ai khác chính là Nhiếp Nhân Vương, như muốn được giải tỏa sự căng thẳng đó ông ta liền vồ lấy thanh đao lên múa may. Đao pháp gia truyền Ngạo Hàn Lục Quyết trong tay Nhiếp Nhân Vương đã đạt đến trình độ rất cao, nhưng thất bại hôm nay đã kích phát đao ý tưởng đã chết già trong tâm của ông ta trỗi dậy. Đao kình tỏa ra quẫy tung những con sóng, Nhiếp Nhân Vương đang nhập thần đấu với Hoàng Ảnh trong tâm tưởng, nhưng dù nhanh mãnh thế nào ông ta cũng không thể chế phục được đao chiêu của hắn ta. Nóng tiết, cay cú làm đôi mắt của Nhiếp Nhân Vương chuyển màu đỏ ngầu, đao khí của ông ta lúc này đang phát ra một thứ vốn đã biến mất từ lâu, đó là sát khí. Nhiếp Nhân Vương đột ngột tăng động làm Đệ Nhị Mông rất lo lắng, cô ta khi thấy Nhiếp Phong trở về liền vội vã đưa anh ta tới xem. Nhiếp Phong vừa tới thì hoảng hốt cực độ, vì nếu không cản kịp Nhiếp Nhân Vương lại, thì dòng máu cuồng điên bên trong ông ta có thể sẽ được kích phát trở lại, đến khi đó thì hậu họa khôn lường. Nhiếp Phong đạp sóng lao nhanh về phía cha mình, cước đầu khóa tay, cước thứ hai anh ta lập tức đoạt đao trong tay Nhiếp Nhân Vương. Tranh thủ lúc Nhiếp Nhân Vương còn tỉnh, Nhiếp Phong liền nhắc ông ta dẫn động băng tâm quyết. Nhiếp Nhân Vương được con tương cứu vội vã ngồi xuống đọc khẩu quyết ổn định nhân tâm. Trải qua một đêm dài đến khi bình minh ló dạng thì Nhiếp Nhân Vương mới khống chế được nhân tâm. Ồ, sáng bảnh mắt ra rồi cơ à, thật không ngờ ảnh hưởng từ đao ý của Hoàng Ảnh đến cả ta cũng không làm chủ được nhân tâm mình. Đao của Hoàng Ảnh là một chuyện,
nhưng đến cả chiến ý của hắn cũng tạo ra ma lực hút hồn người ta phải cuốn vào. Tai đã nghe, mắt đã thấy, tay đã sờ, thế nên Nhiếp Phong rất thương và hiểu cho Nhiếp Nhân Vương. Phong, cậu em Hoàng Ảnh đó xem chừng tuổi tác cũng khoảng như con thôi, nhưng đao khí của hắn còn mạnh hơn cha mấy chục năm lận, hắn đã đạt tới cảnh giới hoàng kim đao khí, đó là cảnh giới tối thượng của đao pháp. Nhiếp Nhân Vương lải nhải một tràng dài làm Nhiếp Phong đã lo lại càng lo lắng hơn. Với bản lĩnh và trình độ đáng sợ như vậy, mà bấy lâu nay chẳng hề nghe đến tên tuổi của hắn trên giang hồ, sau khi giao phong con cũng chẳng nhận ra là đao pháp của môn phái nào, càng nghĩ con càng dấy lên trong lòng một dự cảm không tốt. Nhiếp Phong nói lời hoang mang khiến Nhiếp Nhân Vương phát hoảng, ông ta liền đứng thẳng người dậy cho bớt sợ. Cao thủ lai lịch bất minh như vậy, lại xuất hiện vào thời điểm này có lẽ cũng liên quan đến đại hội anh hùng trên núi Thiên Sơn. Xem ra cái đại hội vớ vẩn đó lần này không đi là không được rồi. Đỉnh Thiên Sơn đã ngủ yên bao năm, nơi từng là xào huyệt của Thiên Hà hội, lần này chẳng hiểu ông ứng bà hành kiểu gì mà tam đệ tử của Vô Danh lại chọn làm nơi hò hẹn quần hùng, chẳng có nhẽ Thiên Sơn sẽ lại là nơi bắt đầu một chương sóng gió mới của giới võ lâm. Ngày đại hội được cả xã hội mong ngóng cũng đã tới, dẫn đầu đoàn người tề tựu lên núi là Nhất Liên Bang. Cái tên Nhất Liên Bang nghe rất Tây này là vì do 3 hội, 7 bang có lịch sử thành lập, nó ra đời từ sau ngày Thiên Hà hội giải tán, sau quá trình bầu bán căng thẳng thì chọn ra một người làm tổng bang chủ. Tổng bang chủ hiện nay của Nhất Liên Bang là Càn Chấn, đi theo ông ta là Tả hộ pháp Nam Quan Tuyệt và Hữu hộ pháp Địch Anh. Tiếp nối theo sau là Thiên Hà Bang, bang phái có mệnh thủy nhưng sống trên sông hồ không ra biển lớn. Khác với Tăng Ni Đồng Minh hội chỉ cử một người đi nghe ngóng, giang hồ đệ nhất phương Bắc có đủ Tây Linh Tiếu Phật và Nam Mạn Gia Cát tham gia. Đao phái có cự đao môn chủ là Nhất Đao, kiếm phái có Lãnh kiếm môn với môn chủ là Tuyết Nhân. Vé mời còn có cả phần cho đám tả môn, ngũ độc môn do tôn chủ Ngự Động Tôn là Đường Sâm dẫn đầu. Đã rất lâu mới có cỗ lớn, thế nên từ sớm các môn phái đã tề tựu đông đảo, tam phân giáo trường được sửa sang khang trang đón khách, chứng tỏ người tổ chức lần này cực kỳ có tâm và làm việc chu đáo. Bên trong giáo trường Đao Hoàng và Chư Hoàng đã yên vị trà bánh, nhưng ngồi chưa ấm chỗ Chư Hoàng đã lên cơn tăng động chạy nhảy lung tung. Ngươi chẳng phải là Càn Chấn quèn đó sao, ngớm mặt nhỉ, lâu không gặp mà ngươi đã leo lên chức tổng bang chủ Nhất Liên Bang rồi cơ à. Càn Chấn đương nhiên cũng nhận ra người quen, ông ta tiếp chuyện Chư Hoàng ngay. Chư Hoàng đấy à, nghe nói ông đã không còn màng chuyện giang hồ nữa, chẳng ngờ cái tên tam đệ tử của Vô Danh lại móc được đầu của ông ra đây. Nhắc đến Vô Thiên làm Chư Hoàng nóng người trở lại, đến là đến vậy thôi nhưng ta cũng chẳng biết hắn có dụng ý gì khi cố lôi kéo ta với Đao Hoàng. Nghe vậy đám người Nhất Liên Bang cũng nói lý do mình đến đây, bọn họ nói như Thanh Minh là đến không phải vì hám danh mà chủ yếu là tò mò, vì cũng như Chư Hoàng bọn họ chẳng ai biết dụng ý khi được mời tham gia. Chư Hoàng chau mày vì hóa ra không chỉ ông ta bị mù thông tin, đang lăn tăn thì Hữu hộ pháp Địch Anh chỉ tay về góc sân nói: Chư Hoàng, nếu ông đã nhiều chuyện muốn biết sao không đi hỏi người đang ngồi một đống kia. Nếu tôi không bị mất trí nhớ thì hắn có khả năng là đại đệ tử của Vô Danh, hắn có tên là Kiếm Thần. Chư Hoàng nghe người ta xúi vậy thì liền tới bắt chuyện, hai người chào hỏi xưng danh xong thì Chư Hoàng đi thẳng vào vấn đề, tưởng sẽ có câu trả lời thỏa đáng thế nhưng Kiếm Thần lại cho ông ta biết sự thật bật ngửa. Tôi cũng chẳng rõ chuyện này nữa tiền bối, tôi lánh thế bao năm nên cũng không có gặp lại sư phụ, càng thêm không biết người đã thu thập thêm thằng đàn em này từ bao giờ. Câu trả lời này của Kiếm Thần làm Chư Hoàng chưng hửng, thì ra bọn họ đều mù thông tin như nhau. Quần hùng đang xì xào hỏi han sức khỏe của nhau thì đều im lặng đổ dồn ánh mắt về một người vừa tới, người tới cao to vai u thịt bắp cho thấy là cao thủ. Sau thoáng bất ngờ thì Thanh Ngân, bang chủ của Thiên Hà Bang đã nhận ra kẻ đến là Thạch Đình Thiên. Ông ta thấy lạ vì Thạch Đình Thiên vốn bao năm phụng chỉ không rời Thạch gia bảo nửa bước. Nhưng bang chủ Ngũ Độc Tôn là Đường Sâm còn chỉ cho ông ta sự lạ hơn, theo hướng chỉ của Đường Sâm ở phía xa có một người tướng mạo bất phàm, người này có tên là Nhạc Tín. Chuyện là hoàng đế Trung Thổ có duy trì hai toán thân binh, một là nhóm của Thạch Đình Thiên chuyên trông coi cái Linh Thiên Bảo Tháp bé tí, hai là 50 vạn cấm vệ quân do Nhạc Tín cầm đầu. Đường Sâm rành rọt như vậy là vì có tư thù khá sâu với Nhạc Tín, chuyện là năm xưa hắn có chế ra một loại kỳ độc có tên là độc lung linh. Chả hiểu sao hoàng thượng lại biết chuyện, rồi sai Nhạc Tín đến phá cho hôi, chính vì biến cố đó mà Đường Sâm không nhận nhầm người. Lần đại hội này xuất hiện cả hai thân tín một lượt cho thấy cũng là lệnh của hoàng đế, mặc dù Vô Danh từng nhiều lần có công hộ quốc, nhưng hoàng đế luôn e dè địa vị của ông ta trong giới đầu đường xó chợ. Lần này tinh anh của các bang đảng tụ tập ở đây đương nhiên hoàng đế phải có sự bất an, chuyện kéo bè làm loạn ắt có thể xảy ra. Nhạc Tín được phái đến đây cũng mang theo hơn chục vạn tinh binh đồn trú dưới núi,
nếu có biến sẽ san bằng tất cả. Người không nên đến cũng đã đến, nhưng càng đông càng vui thôi chứ không có gì. Bẩm chủ nhân, khách mời đã đến gần đủ, chỉ còn thiếu mặt của Nhiếp Phong và Bộ Kinh Vân. Hai người núp lùm quan sát quần hùng đó chính là chủ Bộc Vô Thiên. Vô Thiên chưa bắt đầu đại hội là vì còn đợi hai huynh đệ này, đang dặn dò chuyện chiêu đãi khách khứa, chợt hai người giật nảy mình khi nghe có tiếng kèn báo động. Tiếng kèn chưa dứt thì có một bóng người từ dưới núi bay lên, hắn ta làm loạn giành chỗ ngồi ở dãy đầu tiên. Sự xuất hiện của người lạ làm Vô Thiên phải chau mày, tỏ ra có chút bối rối. Người tới gây náo loạn giáo trường đó chính là Cuồng Sâm, chả hiểu sao hắn lại biết đường mà đến đây quậy phá. Chuyện bất ngờ chưa hết, vì theo sau Cuồng Sâm là hai cái kiệu lớn, chúng đang được 8 người to cao khênh chạy như bay lên Tam Phân giáo trường. Thấy Cuồng Sâm làm loạn, có người liền lên tiếng đe nẹt. Cuồng Sâm trong tay cầm một cuộn thư họa mở ra đối chiếu gương mặt, thấy không phải người giống hình hắn tức tối đá thúng đụng nia. Chợt Cuồng Sâm nhận ra kẻ cần tìm, hắn lập tức chồm người phóng tới. Người bị hắn vồ là Càn Chấn Bang chủ Nhất Liên Bang. Tả hữu của Càn Chấn tuy bất ngờ nhưng đã nhanh chóng ra tay ngăn cản Cuồng Sâm. Càn Chấn nhanh chóng xuất song trường ra hộ thể. Càn Thiên Tam Chấn là trường pháp chấn bang của Càn Chấn, thế nên uy lực của nó không phải dạng vừa. Bị song trường táng giữa ngực, Cuồng Sâm lập tức phải lui. Cuồng Sâm chân vừa chạm đất thì có tiếng nói vọng ra từ bên trong chiếc kiệu. Càn Chấn, nó là con trai duy nhất của ta, hôm nay ta cùng nó đến đây là để tìm nhà ngươi báo thù. Lời đe nẹt của kẻ trong kiệu làm Càn Chấn giật mình vì nó vừa lạ vừa quen. Dứt lời thì Thiết Cuồng Đồ liền từ trong kiệu bước ra. Vừa nhìn thấy mặt của Thiết Cuồng Đồ, Càn Chấn phong thái đang ung dung đạo mạo đã ngay lập tức rú lên như một con thú hoang. Thiết Cuồng Đồ là ngươi đó ư? Thật chẳng ngờ tìm ngươi bao năm không được, hôm nay ngươi lại tự nguyện đến nộp mạng ở đây. To be continued.